Hôm nay chúng ta lại cùng đoàn du khách đến thăm một quần thể di tích đa dạng, phong phú hàng đầu của thành phố Hà Nội, nằm ở phía nam kinh thành Thăng Long cổ đại. Đó là quần thể kiến trúc Văn Miếu Quốc Tử Giám, nằm trong khuôn viên rộng trên 5.000 m², bao gồm Hồ Văn, Vườn Giám, khu Văn Miếu, Quốc Tử Giám, mà kiến trúc chủ thể là Văn Miếu, thờ Khổng Tử, các bậc hiền triết nho giáo và tư nghiệp Quốc Tử Giám, Chu Văn An, người thầy tiêu biểu của nền giáo dục Việt Nam. Quốc Tử Giám, trường đại học đầu tiên của Việt Nam. Văn Miếu, Quốc Tử Giám, nơi đây đã đào tạo ra biết bao thế hệ học trò, trong đó có rất nhiều bậc đại khoa và hiền tài của đất nước. Văn Miếu, Quốc Tử Giám ngày nay cũng là nơi khen tặng cho học sinh xuất sắc và còn là nơi tổ chức hội thơ hàng năm. Đặc biệt, đây còn là nơi các sĩ tử ngày nay đến cầu may trước mỗi kỳ thi quan trọng. Đây là nơi không thể thiếu trong dịp tham quan của du khách trong và ngoài nước. Văn Miếu Quốc Tử Giám là quần thể di tích lịch sử với bề dày hàng ngàn năm. Văn Miếu được xây dựng năm 1070 dưới thời vua Lý Thánh Tông. Triều đại tiếp sau cho lập thêm Quốc Tử Giám là trường đại học dành riêng cho con vua, chúa, các gia đình quý tộc, con cái nhà thường dân có sức học xuất sắc. Nơi đây đã đào tạo ra biết bao thế hệ học trò, trong đó có rất nhiều bậc đại khoa và hiền tài của đất nước. Quần thể di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám nằm trong khuôn viên rộng trên 5.000 m², bao gồm nhiều công trình kiến trúc khác nhau. Bao bọc khuôn viên là những tường bao gạch vồ. Đến Văn Miếu Quốc Tử Giám, ta gặp ngay hai tấm bia đề chữ Hạ Mã, có nghĩa là xuống ngựa, nằm hai bên trước khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám. Xuống ngựa để tỏ lòng tôn kính những bậc hiền tài. Đây là nơi thờ tự và tôn vinh những người cả đời hiến thân cho sự nghiệp giáo dục. Bia Hạ Mã là một trong những hạng mục của di tích quốc gia Văn Miếu Quốc Tử Giám. Văn Miếu Quốc Tử Giám là tổ hợp gồm hai di tích. Di tích thứ nhất là Văn Miếu, thờ Khổng Tử, các bậc hiền triết nho giáo và tư nghiệp Quốc Tử Giám Chu Văn An, người thầy tiêu biểu của nền giáo dục Việt Nam. Di tích thứ hai là Quốc Tử Giám, trường đại học đầu tiên của nước ta. Dưới triều đại vua Lê Thánh Tông bắt đầu cho dựng bia của những người thi đỗ tiến sĩ. Trước mặt, đối diện cổng chính Văn Miếu môn là Hồ Minh Đường, hay còn gọi là Hồ Giám. Giữa hồ có gò Kim Châu, trên gò có Phán Thủy Đường là nơi diễn ra các buổi bình văn thơ của nho sĩ kinh thành xưa. Đây là một phần trong quần thể kiến trúc Văn Miếu, Quốc Tử Giám. Vào năm 1998, trong khi nạo vét cải tạo Hồ Văn, đã tìm thấy tấm bia Hoàn Văn Hồ Bi, soạn năm Bảo Đại thứ 17, năm 1942. Điều đặc biệt là mặt sau của bia khắc bản dịch chữ Hán ra chữ quốc ngữ. Văn bia có đoạn viết, hồ này ở ngoài tường cửa thứ 3 Văn Miếu tên là Hồ Minh Đường hay là Văn Hồ. Hồ rộng 1.900 thước vuông Tây, trong hồ có gò tròn tên gọi Kim Châu rộng 200 thước vuông Tây. Một hồ nước trong xanh, quanh bờ cây cối râm mát, một gò đất nổi giữa hồ trên có một kiến trúc nhỏ đẹp. Ẩn mình dưới cành lá sum xuê, cảnh này mở đầu cho toàn bộ kiến trúc, trở thành một tấm gương soi, nhân đôi cảnh trí, tạo cảm giác mát mẻ, dịu dàng, ngay từ khi ta mới đặt chân vào khu Hồ Văn. Trở lại Văn Miếu, Quốc Tử Giám, chúng ta cùng đoàn du khách, hãy bắt đầu từ khu thứ nhất là Văn Miếu môn, cổng chính xây kiểu tam quan, trên có hàng chữ Văn Miếu môn. Kiểu chữ Hán cổ xưa, Văn Miếu có tường bao quanh xây bằng gạch, bên trong có những bức tường ngăn ra làm 5 khu, mỗi khu vực đều có tường ngăn cách và cổng qua lại nhau. Bắt đầu với cổng chính Văn Miếu môn, đi đến cổng Đại Trung môn, hai bên có cửa nhỏ là Thành Đức môn và Đạt Tài môn. Khu thứ hai, từ Đại Trung môn vào đến Khuê Văn Các. Khuê Văn Các là công trình kiến trúc tuy không đồ sộ, nhưng là một kiệt tác hài hòa, tinh tế, đẹp mắt. Kiến trúc gồm 4 trụ gạch vuông, 85cm x 85cm, bên dưới đỡ tầng gác phía trên, có những kết cấu gỗ rất đẹp. Tầng trên có 4 cửa hình tròn, hàng lan can con tiện và con sơn đỡ mái bằng gỗ đơn giản. Gác là một lầu vuông mái ngói chồng 2 lớp tạo thành công trình 8 mái. 4 bên tường gác là cửa sổ tròn hình mặt trời tỏa tia sáng. Khuê Văn Các ở Văn Miếu Quốc Tử Giám đã được công nhận là biểu tượng của thành phố Hà Nội. Khu thứ 3 gồm hồ nước Thiên Quang Tỉnh, nghĩa là giếng soi ánh mặt trời. Hai bên hồ là khu nhà bia tiến sĩ, dưới thời vua Lê Thánh Tông, nhà vua cho khởi dựng bia tiến sĩ nhằm tôn vinh hiền tài và làm gương cho hậu thế noi theo. Ngày nay trong Văn Miếu Quốc Tử Giám còn lưu lại 82 bia tiến sĩ, mỗi tấm bia được làm bằng đá khắc hoa thi,
tên các vị thi đỗ trạng nguyên, bảng nhãn, thám hoa, hoàng giáp, tiến sĩ. Bia được đặt trên lưng rùa đá và được xem là những di vật quý nhất của khu di tích. Đây là bia khoa thi năm 1442, khoa thi đầu tiên của nền nho học Việt Nam này. Của nền nho học Việt Nam trong triều Lê. Thì trong cái khoa thi này năm 1442 này thì cái người đỗ đầu là Thái sư Lê Văn Thịnh. Đấy, là ở bia này. Là hiện nay trên khu Văn Miếu chỉ còn 82 bia thôi. Đấy, thì bia Cụ Trạc là một trong 82 bia đó. Đấy. Và tất cả những cái bia này đều là thể hiện của một khoa thi. Mỗi một bia biểu hiện là khoa thi. Thì mỗi một khoa thi có ví dụ có khoa thi tới 20 tiến sĩ, có khoa thi trên 20 tiến sĩ, có khoa thi chỉ có ít như Cụ Trạc chỉ có 5 người đồng tiến sĩ thôi, nhưng cũng đều là một cái bia riêng. Bia tiến sĩ Văn Miếu gồm 82 tấm bia đá khắc các bài văn bia đề danh tiến sĩ nho học Việt Nam của các khoa thi năm 1442 đến năm 1779 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám. Bia được đặt trên lưng rùa đá là những tấm bia tiến sĩ duy nhất trên thế giới có văn bia, không chỉ lưu danh các tiến sĩ thi đỗ trong các kỳ thi mà còn ghi lại lịch sử các khoa thi và triết lý của triều đại về việc giáo dục, đào tạo, sử dụng nhân tài. Các bài văn bia còn ghi rõ ngày tháng dựng bia, tên của người soạn văn bia, người dựng bia. Điều này khẳng định tính xác thực, nguyên bản và duy nhất của tư liệu. Đầy những tác phẩm văn học vô giá, mỗi tấm bia là một tác phẩm nghệ thuật điêu khắc tinh tế và độc đáo với những hoa văn trang trí cầu kỳ mang tính cách điệu cao. Chữ viết trên bia, các hoa văn trang trí cùng phong cách tạo dáng bia đều mang dấu ấn của thời đại sản sinh ra chúng. Năm 2010, UNESCO đã công nhận 82 bia đá các khoa thi tiến sĩ Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội là di sản tư liệu thế giới thuộc chương trình ký ức thế giới của UNESCO. Còn các con nhỏ chứ làm sao được như mình là phó thường dân mình đi qua đây nó bảo là quay nó mình phải dễ. Đấy, chín giang lần trước là gọi là gia trình tiền tế rồi, chỉ là chuẩn bị sắp lễ thôi, và là tế là tế chính là phải trong cái đầu. Khu thứ tư là khu trung tâm, là kiến trúc chủ yếu của Văn Miếu, gồm 2 công trình lớn bố cục song song và nối tiếp nhau. Tòa nhà ngoài là Bái Đường, tòa trong là Thượng Cung. Đây là khu vực thờ Khổng Tử và Tứ Phối, Nhan Tử, Tăng Tử, Tử Tư, Mạnh Tử. Khu thứ 5, khu nhà Thái học, tuy nhiên khu nhà này đã bị phá hủy trong kháng chiến chống Pháp. Khu nhà Thái học mới được thành phố Hà Nội xây dựng lại năm 1999. Trong khu thứ 5 này còn có nhà Tiền Đường, Hậu Đường, là nơi thờ các vị vua Lý Thánh Tông, Lý Nhân Tông, Lê Thánh Tông và Tư Nghiệp Quốc Tử Giám, Chu Văn An. Hãy nghe một du khách thường ghé thăm nơi đây. Tôi là Nguyễn Văn Cậy, năm nay là 77 tuổi. Hiện tôi đang ở số 3 ngõ 94 Hồ Tùng Mậu, thuộc về địa bàn xã Mai Dịch, thì hiện nay thuộc về phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Đấy, thì là tôi là một thành viên, là một hậu duệ của họ Bích Khả, thì thường xuyên nhất là có cơ hội chúng tôi vẫn đến thăm Quốc Tử Giám, là nơi có rất nhiều cái vị tiến sĩ, nơi tôn vinh đạo học và tôn vinh cái nền văn hóa của dân tộc Việt Nam. Ngoài ra còn thăm công trình kiến trúc của cha ông mình ngày xưa, cho nên là dân mạng chúng tôi thường xuyên đến đây để thăm chiêm ngưỡng. Thì báo cáo là chiêm ngưỡng ngoài cái di tích thắng cảnh của địa phương của quê hương của đất nước ra, còn được thăm cái nơi thờ phụng các bậc tiên hiền. Những người tiến sĩ là những cái người tài của đất nước Việt Nam này. Đấy, thì thường xuyên chúng tôi đến đây để tham quan. Tôi rất tự hào, thứ nhất là tự hào về cái truyền thống của cha ông mình là hiếu học, học giỏi và thành tài, là những người cha ông mình ngày xưa, cụ kỵ ngày xưa đã từng làm nên cơ nghiệp Việt Nam ngày nay, và cũng là cái động cơ thúc đẩy để chúng tôi có thể phải giáo dục nhắc nhở ra các con cháu gia đình. Không chỉ là trường đại học đầu tiên của nước ta, mà còn như một ngọn nến luôn rực cháy, thắp sáng truyền thống hiếu học của người Việt, mà còn là điểm đến quen thuộc của các sĩ tử Hà Nội mỗi độ mùa thi về. Văn Miếu Quốc Tử Giám, nơi sản sinh ra nhiều bậc kỳ tài cho đất nước. Văn Miếu trở thành một phần không thể tách rời của thủ đô. Văn Miếu, Quốc Tử Giám là 2 công trình được xây dựng để dạy học và thờ kính Khổng Tử cùng những bậc hiền tài nho học xưa. Văn Miếu được xây dựng vào năm 1070 dưới thời vua Lý Thánh Tông, còn Quốc Tử Giám được xây dựng năm 1076 dưới thời vua Lý Nhân Tông. Đây là công trình được xây dựng nhằm cổ vũ tinh thần hiếu học của nhân dân cũng như tìm kiếm nhân tài phục vụ đất nước. Văn Miếu, Quốc Tử Giám không chỉ là nhân chứng lịch sử ngàn năm của thủ đô Hà Nội, Quốc Tử Giám còn là ngôi trường khai sinh ra rất nhiều nhân tài tuấn kiệt cho đất nước.
Nơi đây đã từng có nhiều nguyên thủ quốc gia ghé thăm và thu hút rất đông du khách trong và ngoài nước khi đến Hà Nội.